Top 3 những cái thứ mà Jess cảm thấy là quan trọng và đáng đầu tư nhiều tiền nhất vào nó. Nó là một trong những cái hãng sản xuất thiết bị luxury và phổ biến nhất. Và muốn chọn ra một cái tủ lạnh nồi đồng cối đá và không sợ gì hết, ngăn ngừa bị cháy lạnh, nó nổi tiếng là nó không ồn, tối ưu hóa được cái chuyện thực phẩm còn nguyên, nấu ăn ra ngon và nó nhanh nữa. Chúng ta yên tâm là nó sẽ tồn tại 2 thập kỷ thì nó quá là tuyệt vời. Thì đây là một trong những cái thiết bị không thể thiếu được, mà theo Jess nghĩ á, nó nên được phổ biến hơn nữa. Còn một thứ nữa đó là... Chào mọi người, mình là Jess, các bạn đang theo dõi Cat Studio Channel. Đây là kênh tụi mình chia sẻ những kiến thức về kiến trúc, nội thất, kinh nghiệm làm nhà và sửa nhà. Mọi nội dung đều được đúc kết từ kinh nghiệm thiết kế và thi công rất nhiều tổ ấm của Cat Studio dựa trên nguyên tắc về tâm lý học trong không gian. Chi tiết để liên hệ tụi mình nằm ngay trên màn hình hoặc là ở dưới description đều có nha. Hàng tuần tụi mình sản xuất 2 video clip vào thứ Ba và thứ Sáu hoặc là Chủ nhật. Mọi người đừng quên subscribe kênh nha. Nếu mọi người đã theo dõi Cat Studio Channel từ lâu thì mọi người cũng biết là Jess thường hay chia sẻ những thứ liên quan đến kinh nghiệm của mình, sai lầm của mình, hay là những sai lầm và kinh nghiệm của khách hàng mình. Và thi thoảng Jess cũng cập nhật những cái vật liệu mới trong ngành kiến trúc nội thất, hay là đưa ra những cái gợi ý về các cái thiết bị ở trong nhà. Tuy nhiên là Jess hình như chưa bao giờ chia sẻ sâu vào những cái thiết bị mà cá nhân mình thực sự cảm thấy nó có giá trị nhiều để sử dụng ở trong căn nhà của mình. Và Jess cảm thấy là nếu như mà mình có cái góc nhìn cá nhân của mình nhiều hơn nữa thì mọi người sẽ có thêm cái insight hữu ích từ một người rất là khách quan. Tại vì mình đã đi lựa chọn cho rất là nhiều khách hàng khác nhau, và dựa trên mỗi khách hàng mình lại lựa chọn một kiểu khác nhau, lựa chọn cho mình cũng một kiểu khác nhau, thì mình sẽ có một cái góc nhìn toàn cảnh hơn. Giống như là những cái thiết bị, đặc biệt là ở trong nhà bếp á, mọi người có thể là mọi người lâu lâu mới đi sắm sửa một lần thôi. Một cuộc đời của mọi người có thể có 5-10 căn nhà thì 5-10 lần đi shopping thôi. Nhưng công việc của Jess đòi hỏi là mình đi shopping những cái thứ đó rất nhiều. Mình làm việc với các hãng rất là nhiều, tại vì mỗi client là một kiểu, một cái mây đo khác nhau cho họ. Cho nên là Jess nghĩ là cái góc nhìn từ cá nhân mình về các cái thiết bị, các cái hãng liên quan đến thiết bị nội thất á, nó cũng sẽ có nhiều thứ để chia sẻ với mọi người hơn. Đó là lý do hôm nay Jess sẽ làm video về 3 thiết bị nhà bếp mà theo Jess là xứng đáng đầu tư nhất. Jess nêu rõ một chút xíu, đây là quan điểm cá nhân của mình tại thời điểm hiện tại, dựa trên kinh nghiệm của mình đã trải qua. Nên nếu như các bạn có những cái ý kiến khác, hay những cái kinh nghiệm, cái con đường của các bạn đi khác, thì các bạn có thể comment bên dưới cho Jess, vì mình rất là thích được nghe những cái kinh nghiệm của nhiều người khác nhau, đặc biệt là những người khác quan điểm của mình. Trong một cái căn bếp mà đầy đủ và khoa học và chuyên nghiệp á, thì nó luôn có rất là nhiều các cái thiết bị, từ bếp cho tới lò nướng cho tới tủ lạnh vân vân. Thì Jess hôm nay sẽ chia sẻ cho mọi người biết theo Jess nha, cái gì là quan trọng nhất ở đây, và top 3 những cái thứ mà Jess cảm thấy là quan trọng và đáng đầu tư nhiều tiền nhất vào nó. Đầu tiên, tối quan trọng đối với Jess, đó là cái tủ lạnh. Tại sao? Tủ lạnh là nơi chứa tất cả những cái đồ ăn mà chúng ta sẽ ăn vào. Tiếng Việt chúng ta hay gọi là tủ lạnh á, nó sẽ gồm có cái freezer là cái tủ đông của mình và cái tủ mát ở bên dưới. Thì nói chung lại là tủ lạnh á, nó còn là cái nơi mà lưu trữ thức ăn, mà nếu như nhiều bạn á, là để tủ đông là hàng tháng trời hay thậm chí cả năm trời để đồ ăn trong đó. Vậy thì nó phải là cái thứ cần được quan tâm về chất lượng bảo quản cho cái thực phẩm của mình. Tại vì chúng ta sẽ là cái người ăn đồ ăn từ trong đó ra. Cái tiêu chí để mà Jess chọn cái tủ lạnh á, là họ phải là những cái nhà cung cấp có những cái công nghệ bảo quản làm lạnh sâu, và cái độ bền của cái tủ lạnh phải được minh chứng qua uy tín của cái hãng đó. Chúng ta rất làm biếng thay một cái tủ lạnh mới, nhất là đối với những thiết kế bây giờ, những cái thiết kế tủ lạnh âm, hay những cái thiết kế tủ lạnh mà nó vừa khít vô cái khung đó, hay những cái tủ lạnh mà đã có cái vẻ ngoài, cái bề mặt nó phù hợp với lại cái căn bếp, cái thiết kế nội thất của mình, lại càng làm cho chúng ta ít khi nào mà chúng ta thay thế một cái tủ lạnh mới. Cho nên cái tủ lạnh đối với Jess phải tồn tại được ít nhất là 10 năm, 20 năm vẫn còn chạy tốt, vẫn còn y như những ngày ban đầu. Vậy thì chọn cái tủ lạnh nào để nó có thể có được cái độ bền như vậy? Chút xíu nữa Jess sẽ bật mí 3 cái hãng tủ lạnh mà mình cực kỳ tin tưởng và yêu thích nhất.
Chia sẻ thêm với mọi người chút xíu là khi mà chọn tủ lạnh á, Jess sẽ gần như không có chọn cái bề mặt ở bên ngoài. Tại vì mình sẽ luôn thích cái tủ lạnh âm cánh. Jess tin là designer nào cũng sẽ thích như vậy. Tại vì như vậy nó sẽ làm cho mọi thứ nó đồng nhất với cái thiết kế bếp của mình, nó sẽ đẹp hơn. Cho nên là cái Jess quan tâm nhất á, thực ra là cái interior, cái bên trong nội thất của một cái tủ lạnh. Khi mà mình mở nó ra mình thấy gì. Thì cá nhân mình sẽ luôn thích những cái nội thất bằng kim loại hơn là bằng nhựa. Đầu tiên á, là nhìn nó đã thấy nó sexy hơn rồi. Tại vì mình luôn thích những cái thứ mà nó gây ấn tượng mạnh cho mình bằng thị giác trước đã. Thứ hai là kim loại á, nó cũng sẽ vệ sinh dễ hơn nè, quản lý nhiệt độ tốt hơn nè. Tại vì kim loại nó là một cái chất dẫn nhiệt tuyệt vời. Nó hấp thụ và nó giữ cái không khí lạnh hiệu quả hơn nhựa rất là nhiều. Nội thất tủ lạnh bằng kim loại thì nó cũng sẽ phục hồi cái nhiệt độ nhanh. Tại vì một ngày á, chúng ta mở cái cửa tủ lạnh ra rất là nhiều lần. Và mỗi lần mình mở như vậy thì cái không khí ấm ở bên ngoài á, nó sẽ tràn vào bên trong tủ lạnh. Và nó sẽ ảnh hưởng tới cái việc lưu trữ thức ăn ở bên trong. Khi mà chúng ta chọn cái nội thất tủ lạnh mà có kim loại nhiều á, thì nó sẽ giảm biến động nhiệt độ là như vậy. Trên thị trường ở Việt Nam á, thì mọi người cũng biết là có rất là nhiều các cái hãng sản xuất tủ lạnh và quảng cáo rất là nhiều rồi. Hôm nay Jess sẽ nói tới những cái hãng sản xuất tủ lạnh cao cấp, luxury, với những cái tên tuổi đã có từ rất là lâu đời, đi đầu về công nghệ và đảm bảo chắc chắn cho chúng ta về độ bền của một cái tủ lạnh. Tên của từng hãng Jess sẽ để ở trên màn hình nhé. Chúng ta có Miele này, chúng ta có Sub-Zero này, Thermador này, Viking này, Gen Air này, Liebherr và Dacor và SKS, Signature Kitchen Suite. Còn một vài cái hãng nổi tiếng khác nữa, nhưng mà tạm thời Jess để bao nhiêu đây là mọi người có thể đủ danh sách để mọi người có thể lựa chọn. Vì đây là những cái hãng nổi tiếng về cái chuyện sản xuất ra những cái tủ lạnh rất là chất lượng. Và 3 hãng sản xuất tủ lạnh mà Jess yêu thích nhất theo cá nhân mình thôi, đó là Miele, Sub-Zero và SKS. SKS là Signature Kitchen Suite, công ty mẹ là của LG, Hàn Quốc. Tủ lạnh Miele thì đã có tên tuổi rất là lâu ở trên thị trường rồi, và ở Việt Nam mình cũng rất là nhiều các cái nhà phân phối. Nó là một trong những cái hãng sản xuất đồ thiết bị luxury và phổ biến nhất. Jess thích vì cái kiểu dáng của Miele nó tối giản, rồi màu sắc nó cũng rất là sang trọng. Miele nổi tiếng là kiểm soát nhiệt độ và độ ẩm rất là chính xác. Và cái bộ lọc mùi của tủ lạnh Miele sẽ giảm cái mùi tối đa ở bên trong cái khoang tủ lạnh. Nếu như ai mà thích đồ của Đức á, mọi người biết là những cái đồ kỹ thuật của Đức thì tuổi thọ nó rất là cao. Cái hãng tủ lạnh thứ hai là Sub-Zero, thì lần đầu tiên mà Jess thấy được cái tủ lạnh Sub-Zero là lúc mà mình đi Hồng Kông để lựa đồ cho khách hàng của mình á, thì mình đi ngang qua một showroom mà họ show rất là nhiều các cái tủ lạnh Sub-Zero, và mình đã rất là ấn tượng với cái vẻ ngoài rất là công nghiệp nặng của nó. Mình cảm thấy như nó giống như là một cái két của ngân hàng vậy đó, nó cứng cáp và nó dày dặn, và mình cảm giác như là tất cả mọi cái thực phẩm của mình mà để vào trong đó thì thôi an toàn tuyệt đối luôn. Thì đó là cái ấn tượng của mình với lại Sub-Zero. Và đúng là như vậy, Sub-Zero là một cái niềm tự hào của nước Mỹ. Nó có một cái tiêu chuẩn rất cao trong cái việc bảo quản thực phẩm. Hệ thống lọc không khí của Sub-Zero vô cùng nổi tiếng. Nếu mà Jess nhớ không nhầm á, thì nó lấy cảm hứng từ NASA để nó làm ra một cái hệ thống lọc được hết nấm mốc vi khuẩn ở trong cái buồng tủ lạnh. Sau mỗi 20 phút nó lại làm cái việc đó một lần. Vì vậy nó đảm bảo được là cái thực phẩm ở trong cái tủ lạnh nó sẽ không bị nhiễm khuẩn, và nó được ở trong cái tình trạng tốt nhất, sạch nhất. Sub-Zero hiện nay thì theo Jess đánh giá nó là một trong những cái hãng được xếp là hàng siêu cao cấp. Thì nếu như gia đình của chúng ta mà quan trọng cái tủ lạnh và muốn chọn ra một cái tủ lạnh nồi đồng cối đá và không sợ gì hết và bảo quản thực phẩm mình tốt nhất á, thì Miele hay là Sub-Zero đều có thể đáp ứng được chuyện này. Để mà so sánh hai cái với nhau ấy, thì thực ra Miele nó giống như là sự lựa chọn của kỹ sư vậy đó, giống như những cái người mà đam mê đồ Đức, tin tưởng tuyệt đối vào công nghệ và cái sự chỉnh chu tỉ mỉ chính xác của người Đức làm ra thì sẽ rất là thích Miele. Đồng thời á, Miele đã có mặt ở Việt Nam, thành ra cái việc mà chúng ta lựa chọn nó và chúng ta yên tâm về cái mặt bảo trì, bảo hành khi mà nó có bất kỳ một vấn đề gì. Nhưng mà tủ lạnh Miele á, triết lý của họ là phải tồn tại được cả 20 năm luôn. Chúng ta mua một cái tủ lạnh mà chúng ta yên tâm là nó sẽ tồn tại 2 thập kỷ thì nó quá là tuyệt vời. Cho nên Jess nghĩ đây là một cái món mà rất xứng đáng để đầu tư. Đối với Sub-Zero thì như Jess nói vừa rồi á, nó là một cái biểu tượng về cái việc bảo quản thực phẩm. Cho nên là nếu mà ai thực sự mà yêu thích cái sự vượt trội về bảo quản thực phẩm thì chọn Sub-Zero. Sub-Zero Jess nghĩ là giá thành nó sẽ mắc hơn một chút xíu. Tuy nhiên là đi kèm là dịch vụ chăm sóc khách hàng nổi tiếng là xuất sắc. Tuy nhiên nhược điểm của Sub-Zero là tại thời điểm hiện tại Jess chưa thấy có nhà phân phối chính hãng thì phải. Nếu như mà Jess sai thì mọi người comment bên dưới cho Jess biết nha.
Đối cái hãng mà Jess thích nhất là SKS Signature Kitchen Suite. Đây là một hãng mà dẫn đầu về công nghệ và cái sự linh hoạt của nó. Các cái ngăn ở bên trong của một cái tủ lạnh SKS đều có thể thay đổi và sắp xếp theo ý của mình. Như Jess nói từ đầu á, cái thiết kế bên trong của một cái tủ lạnh SKS á, Jess vô cùng thích tại vì nó có nhiều kim loại nhất và các cái hệ thống chiếu sáng ở bên trong cái tủ lạnh nó rất là tỉ mỉ. Chúng ta sẽ thấy được cái luồng sáng đi ra rất là đều và đẹp nữa, quan trọng là nó đẹp. So sánh với các hãng khác thì SKS ra đời hình như là mới hơn á, nhưng mà theo Jess thì Jess sẽ thích những cái tư duy thiết kế và cái tư duy làm sản phẩm của SKS vì Jess cảm thấy nó phù hợp với mình, phù hợp với cái thời đại trẻ trung và năng động bây giờ này, cái thời đại mà chúng ta cảm thấy tốc độ của mọi thứ nó đều nhanh thì cái sự linh hoạt đó, nó rất là cần thiết. Đây là một cái cảm giác rất là khó nói, khi mà nói về một cái thiết bị nào đó mà Jess lại đem cái cảm giác ra thì cũng không đúng lắm. Tuy nhiên là hôm nay là clip chia sẻ cá nhân cho nên Jess thoải mái để chia sẻ cho mọi người biết thôi. Nếu như mọi người có cái quan điểm khác thì cho Jess biết dưới comment nhớ nha. Có một cái mà Jess thích nữa ở cái SKS này là nó nổi tiếng là nó không ồn. Tức là cái độ ồn của một cái tủ lạnh, cái máy nó chạy á, bình thường á, theo Jess nhớ là 40 mấy decibel á, có nghĩa là cũng khá là quiet rồi. Nó giống như một cái library của mình, một cái thư viện á, nó khoảng 40 mấy decibel thôi. Cái âm thanh ở trong đó, cái tủ lạnh nó sẽ phát ra âm thanh giống vậy. Nhưng mà SKS á, thì nổi tiếng là có cái độ ồn chỉ khoảng 39 decibel thôi. Một con số mà đối với các cái hãng tủ lạnh là rất là êm, mà nó chạy rất êm. Cho nên là đây cũng là một thứ mà nếu như các bạn nhạy cảm với âm thanh hoặc là gia đình có người tự kỷ nhạy cảm với những cái tiếng hum của cái tủ lạnh á, thì đây sẽ là một lựa chọn rất là tốt. Nhắc đến tự kỷ thì Jess có một cái clip nói về làm nhà làm sao cho người tự kỷ họ có thể thoải mái sống trong đó, và có một cái bài blog rất là chi tiết để ở đây cho mọi người tham khảo thêm. Rồi, nói xong về tủ lạnh ha, thời lượng hôm nay chúng ta chỉ dành ít thôi, nói 3 hãng như vậy thôi. Mọi người có thể tự Google bằng cái tên mà Jess để ở trên màn hình hồi nãy á, mọi người hiểu thêm về các cái tủ lạnh cao cấp và những cái công nghệ đi kèm. Video ngày hôm nay là video chia sẻ cho nên Jess sẽ rất là vui nếu như mà các bạn bấm like nhiều hơn để mình biết rồi sau này mình chia sẻ nhiều hơn nữa. Tiếp theo chúng ta sẽ đi tới thiết bị thứ hai mà Jess cho rằng là thiết bị quan trọng nhất trong một căn bếp. Đó là cái máy hút chân không. Tiếng Anh là Vacuum Sealer Drawer. Các bạn có thể search cái đó lên Google để mà tìm hiểu thêm về các cái hãng sản xuất máy hút chân không này. Khi mà Cat Studio thực hiện những dự án cho nhà ở luxury cao cấp, những cái căn villa, biệt thự siêu cao cấp, thì đây là một trong những cái thiết bị không thể thiếu được. Mà theo Jess nghĩ nó nên được phổ biến hơn nữa. Nó không nên chỉ gói gọn vô những cái dự án cao cấp, mà Jess nghĩ trong những cái căn nhà bình thường của chúng ta, nếu như chúng ta quan trọng cái việc bảo vệ sức khỏe của chúng ta và những người trong gia đình thì cái món đồ này nó vừa nhỏ thôi. Nó chỉ là một cái ngăn kéo rất nhỏ. Nó thường đặt ở trên cái lò nướng hoặc dưới cái lò nướng. Nó rất là gọn gàng nhưng nó mang một cái giá trị rất là lớn. Tại sao? Chức năng chính của một cái máy hút chân không thực phẩm là nó bảo quản thực phẩm, chắc chắn rồi. Cái tủ lạnh hồi nãy Jess nói là nếu như các bạn đầu tư vào những cái tủ lạnh chất lượng, nó sẽ giúp cho bảo quản cái chất lượng đồ ăn của các bạn ở trong đó. Tuy nhiên khi mà các bạn để rất là nhiều đồ ăn trong tủ lạnh mà không có được che đậy một cách tử tế, đàng hoàng và chỉnh chu, thì nó vẫn sẽ gây ra cái việc là đồ ăn nó sẽ bị hư nhanh hơn. Nó sẽ nhiễm khuẩn chéo từ món này qua món kia. Nó sẽ nhiễm khuẩn chéo qua cái tủ lạnh. Rất là nhiều thứ khác, mặc dù như cái tủ lạnh có thể có những cái công nghệ làm sạch như Sub-Zero chẳng hạn, 20 phút làm sạch một lần. Nhưng mà chúng ta vẫn cần nên thêm một cái bước cẩn thận hơn nữa, đó là chúng ta có một cái ngăn kéo hút chân không. Trước khi bỏ bất kỳ một cái món đồ ăn nào, đặc biệt là những cái món đồ ăn tươi sống, chúng ta bỏ vào trong một cái bịch hút chân không và chúng ta hút sạch nó, không để oxy nằm trong đó, thì cái thực phẩm của chúng ta sẽ được bảo quản rất lâu và cái độ tươi của nó cũng sẽ rất bền. Nếu mà chúng ta hút chân không phô mai thì nó sẽ làm cho phô mai lâu bị mốc hơn nè, không có bị khô nè. Cái miếng thịt của chúng ta được bảo quản ở trong tủ lạnh mà hút chân không trước khi đưa vào tủ lạnh nó sẽ giữ được tươi hơn rất nhiều, và cái chất lượng của cái miếng thịt đó khi mà chúng ta đem ra nấu nó sẽ khác hẳn với lại cái miếng thịt mà không được hút chân không. Đối với lại rau củ đi, chẳng hạn như trái bơ khi mà chúng ta hút chân không và để tủ lạnh nó sẽ không bao giờ bị thâm. Những cái trái mọng nó cũng sẽ không có bao giờ mà bị úng, hay là rau, các cái loại rau chúng ta hút chân không nó sẽ bảo quản được lâu hơn nhiều. Thì đây là một thứ mà Jess nghĩ là chiếm diện tích bằng một cái ngăn kéo thôi, nhưng mà nó vô cùng quan trọng. Cái chức năng tiếp theo của cái máy hút chân không đó là nó ngăn ngừa bị cháy lạnh. Đồ ăn của chúng ta bỏ xuống ngăn lạnh hay ngăn đông nếu mà cái nhiệt độ ở trong đó, cái tủ lạnh nó làm không tốt cái việc của nó thì nó sẽ dễ bị cháy lạnh cái món đồ ăn đó.
Cháy lạnh nó xảy ra khi mà không khí kết tinh và làm khô thực phẩm trong tủ đông. Thì nếu như mà các bạn hút chân không thịt, cá hay là rau củ, mà thậm chí là rau củ đã được chế biến sơ rồi, các bạn có thể lưu trữ trong tủ đông hàng tháng trời hoặc thậm chí là nhiều năm trời mà không có làm giảm cái chất lượng kết cấu của đồ ăn hay thậm chí là hương vị của đồ ăn vẫn còn nguyên. Cái chức năng tiếp theo của một cái máy hút chân không đó là nó có thể giúp cho các bạn ướp đồ ăn. Tuyệt vời lắm, tại vì nó rút hết oxy đi thì cái món đồ ăn ở trong cái túi hút chân không đó nó sẽ tự thấm vô trong bản thân nó và tự ướp chính nó, thì cái thời gian ướp nó sẽ rút ngắn nè, cái hương vị nó sẽ được bảo toàn nguyên vẹn, tại vì chỉ có nó chơi với nhau ở trong đó thôi. Bạn nào mà thích ăn beef steak hay là thích ăn thịt ướp ở trong nhà thì máy hút chân không nó sẽ rất là tuyệt vời, tại vì nó sẽ ép cái chất lỏng thấm sâu vào trong cái miếng thịt rất là nhanh. Cái quá trình bình thường mà chúng ta ướp thịt có thể mất cả đêm hay là hàng giờ, có máy ép chân không á, mọi người chỉ mất khoảng 30 phút thôi là nó sẽ thấm rất là kỹ, y chang như chúng ta đã ướp nó rất lâu rồi vậy. Hay là các bạn muốn làm đồ muối chua cũng vậy, các bạn có thể để vào trong đó rút chân không là mọi thứ nó diễn ra nhanh hơn ở trong đó, thì nó sẽ tiết kiệm được thời gian cho chúng ta rất nhiều khi nấu ăn. Ngoài ra thì chúng ta ăn những cái bịch đồ ăn á, mà nó còn á, thì chúng ta cũng có thể đưa vào cái máy hút chân không và siêu cái thực phẩm đó lại để nó không có để oxy vào, nó sẽ làm ỉu đi cái món ăn của chúng ta ở trong cái bịch đó. Thậm chí đây là một cái thiết bị nhà bếp nhưng mà chúng ta vẫn có thể sử dụng để chúng ta có thể hút chân không những cái món khác. Ví dụ như những cái tấm ảnh lưu niệm của gia đình á, là chúng ta muốn bảo quản nó lâu á, chúng ta hút chân không luôn cũng được. Đối với những đồ trang sức bạc cũng vậy, mà các bạn lâu ngày nhiều quá đó, các bạn không đeo hết á, bỏ vô trong cái túi hút chân không thì để bao lâu nó cũng sẽ không có xịn màu. Tại vì Jess biết là có rất là nhiều khách hàng của mình hay là các bạn nữ cũng sẽ đồng cảm là khi mà mình có quá nhiều trang sức mình sẽ không dùng hết, và một lúc nào đó cái kho trang sức của mình nó sẽ có những cái món bị oxy hóa, thì bỏ trong một cái túi hút chân không nó sẽ bảo quản được rất là lâu. Thì đây là một trong những cái phụ thôi nhưng mà nó cũng rất là hay. Ngoài tất cả những cái thứ mà Jess nói về công dụng của một cái máy hút chân không á, thì có một cái phương thức nấu ăn mà máy hút chân không rất là đắc lực trong cái việc nấu ăn này, đó là thủ thuật nấu ăn sous vide của người Pháp. Nấu ăn sous vide là nó giống như là nấu ăn bằng không khí ẩm ở nhiệt độ thấp. Hôm nay có thời gian Jess sẽ chia sẻ thêm đoạn này chút xíu. Thí dụ nấu ăn truyền thống á, là cái nhiệt độ của cái chảo, cái nồi của chúng ta và cái nhiệt độ không khí xung quanh nó được làm nóng lên. Có nghĩa là chúng ta đang cố gắng làm nóng cái môi trường lên để tạo ra được một cái nhiệt độ mà chúng ta mong muốn cho cái thực phẩm của chúng ta, để nó được chín lên theo cái cách mà chúng ta muốn. Thì cái việc làm nóng cái môi trường xung quanh để làm nóng cái đồ ăn á, nó sẽ rất là khó kiểm soát và đôi khi nó ép cái đồ ăn chín mà nó không được ngon. Còn nấu ăn kiểu sous vide là nấu ăn theo cái kiểu nhiệt độ thấp, có nghĩa là gì? Chúng ta để một cái nồi nước đúng theo cái nhiệt độ mà chúng ta mong muốn. Nếu như chúng ta muốn beef steak của chúng ta nhiệt độ 60 độ thôi chẳng hạn, chúng ta sẽ chỉnh cho cái nước đó nó chỉ tới 60 độ thôi, thì cái thực phẩm mà chúng ta nấu nó sẽ được làm nóng lên từ từ ở đúng chính xác cái nhiệt độ mà chúng ta mong muốn. Điều này nó sẽ khiến cho cái miếng beef steak đó nó không thể bị quá chín được, nó chỉ nóng bằng cái nhiệt độ của cái nước đó. Jess xin lỗi là Jess không có chuyên môn đầu bếp, nên là nếu như bạn nào đang xem mà là đầu bếp mà Jess nói sai gì á, mọi người hãy chỉnh sửa Jess bên dưới comment nha. Thì khi mà chúng ta có một cái món đồ ăn mà chúng ta để vô trong cái ngăn kéo hút chân không, chúng ta hút hoàn toàn oxy ở trong đó ra và chúng ta nấu theo kiểu sous vide đó. Chút xíu nữa Jess sẽ nói tới cái thiết bị thứ ba, là cái thiết bị đó sẽ hỗ trợ cho cái phần sous vide cooking này. Thông thường ở những cái món mà làm mềm thịt dai á, thì chúng ta sẽ phải nấu rất là lâu ở trong cái nhiệt độ nóng. Thì nấu theo cái kiểu sous vide cooking á, nó sẽ làm mềm cái thực phẩm với cùng cái kết quả như vậy nhưng mà giữ được rất là nhiều chất ở trong đó, tại vì nó không có bay theo cái hơi nóng của thực phẩm khi mà được đun nóng. Rồi Jess nói sơ sơ vậy thôi để mọi người hiểu được cái sự quan trọng của một cái ngăn kéo hút chân không ở trong bếp. Còn một thứ nữa đó là những cái chai rượu mà các bạn uống không hết á, thì cái máy hút chân không nó sẽ có thể hút hết cái oxy ở trong cái cổ chai rượu á, để nó bảo quản cái rượu còn lại một cách tốt nhất. Đặc biệt là đối với những gia đình mà thích pairing rượu với đồ ăn á, thì một bữa tối của chúng ta sẽ khui rất là nhiều chai rượu mà chúng ta sẽ không uống hết. Thì đây là một cái thiết bị tuyệt vời để chúng ta bảo quản rượu. Lần sau chúng ta mở chai rượu đó ra nó vẫn còn nguyên cái hương vị đó, nó không bị hư. Có một điều các bạn lưu ý là những cái túi mà để sử dụng ở trong cái máy hút chân không mà để kết hợp hấp hay nướng mà như Jess vừa chia sẻ, nó phải là cái túi đặc thù dành cho việc đó, chứ không phải là bất cứ một cái loại túi nhựa nào cũng có thể làm được chuyện này nha. Tại vì túi nhựa mà gặp nhiệt á, là nó sẽ phát ra các cái hạt vi nhựa thì sẽ không tốt cho chúng ta tí nào cả. Mặc dù chúng ta nấu nhiệt độ thấp đi nhưng mà chúng ta vẫn cần phải có những cái túi nhựa chuyên dụng dành cho cái máy hút chân không đó. Thiết bị thứ ba
quan trọng và cũng là thiết bị cuối cùng trong video clip ngày hôm nay, mà đối với Jess là một thiết bị tuyệt vời. Trước khi nghe tiếp, mọi người cho Jess xin một cái like nếu hồi nãy quên nha. Món thứ ba mà Jess cho là tối quan trọng trong nhà bếp đó là lò nướng hấp kết hợp. Jess hiểu văn hóa nấu ăn của người Việt, gần như là không xài lò nướng, gần như là không dùng lò hấp luôn. Họ nấu trên bếp. Và các cái món ăn, đặc biệt là những cái món hầm của chúng ta, nó sẽ phải mất rất là nhiều cái thời gian để mà nấu và mất rất là nhiều công sức để cái người nấu bếp đứng đó để canh nữa. Nó khiến cho cái việc nấu bếp trở nên hơi vất vả. Mà đôi khi một món ăn cần nấu lâu quá, nó sẽ gây ra một cái mùi đồ ăn liên tục ở trong cái không gian sống của mình. Cho nên Jess cũng không phải là cái người cổ xí cho cái việc nấu ăn lâu quá đâu. Đối với mình, cái gì mà tối ưu hóa được cái chuyện thực phẩm còn nguyên, nấu ăn ra ngon và nó nhanh nữa thì tuyệt vời. Thì lò nướng hấp kết hợp là câu trả lời cho cái đề bài khó như vậy. Mọi người biết thường cái lò nướng truyền thống á, khi mà mọi người nướng đồ ăn ở trong đó, bản thân Jess hồi xưa dùng các cái lò nướng truyền thống thì nướng đồ ăn thường nó ở ngoài á, nó khô queo còn ở trong đôi khi á, nướng một con gà ở bên trong nó còn chưa chín nữa. Thì đây là một cái vấn đề mà nó xảy ra ở các cái lò nướng truyền thống. Dù là cái lò nướng đối lưu truyền thống nó có cái chế độ mà làm cho nhiệt độ nó xoay vòng ở trong cái lò, nó ổn định cái nhiệt độ, tuy nhiên là nó vẫn không đủ hiệu quả để làm cho thực phẩm được ngon. Cái lò nướng hấp kết hợp nó có thêm cái yếu tố nước vào đó và nó sẽ giữ ẩm cho đồ ăn ở trong đó trong suốt cái quá trình đang nướng. Thì nó giải quyết được cái vấn đề là đồ ăn nó không có được ẩm ngon ở bên trong và khô ở bên ngoài. Nó sẽ giải quyết được vấn đề đó. Nó có hơi nước cho nên là nó cũng sẽ không có làm thực phẩm bị cháy. Vì là hấp kết hợp với nướng thành ra nó có ưu điểm của cả hai cái chức năng này. Nếu mà các bạn mà hay quay thịt các bạn sẽ muốn cái lớp bên ngoài nó caramel, nó nâu, nó giòn. Thì vì cái tính chất đối lưu nhiệt ở trong đó, nó vẫn tạo ra được y chang kết quả đó cho mọi người bằng cái nhiệt độ khô và cái lượng hơi nước chính xác để làm cho cái món thịt đó của các bạn ẩm ở bên trong vừa đủ. Chính xác là bao nhiêu là chính xác thì các cái hãng hiện đại bây giờ họ đi kèm rất là nhiều cái recipe, những công thức nấu ăn rất là chuẩn chỉnh để cho các bạn có thể làm. Đặc biệt là Miele là cái hãng mà theo Jess nhận định là những cái lò của họ giống như là Jess hay đùa là dân tận miệng. Tại vì vừa dễ dùng này, vừa rất là đỡ phải suy nghĩ. Nó không có giống như những cái lò nướng chuyên nghiệp, chẳng hạn như hãng Gaggenau của Đức luôn. Cái triết lý thiết kế và cái triết lý làm đồ của họ, Jess cảm thấy nó rất là phù hợp cho những cái người mà thích nấu ăn mà đúng nghĩa là đầu bếp họ sẽ thích mọi thứ chính xác, menu theo ý của họ thì họ sẽ dùng cái đó. Còn đối với những cái người mà như Jess đi, hay là những cái người mà khách hàng của mình hầu hết là họ sẽ muốn cái gì đó tiện và nó chính xác, thì Miele sẽ là câu trả lời hoàn hảo. Thì những cái lò hấp nướng kết hợp các cái hãng đều có sản xuất, mọi người có thể tham khảo thêm. Cái lò nướng hấp này nó còn thay luôn cả cho cái việc làm nóng microwave. Vì là nó có chức năng hấp cho nên các bạn có thể hấp được rau củ, giữ được cái độ dinh dưỡng ở trong đó. Các bạn còn có thể ủ bột ở trong đó, tại vì cái nhiệt độ của nó ổn định và cái môi trường nó rất là lý tưởng để chúng ta có thể ủ bột này. Có vô cùng nhiều những cái sự tiện lợi nó đi tới từ cái lò nướng này. Chúng ta có thể nấu ăn rất là nhanh ở trong đó để chúng ta đưa ra một cái món ăn mà đầy đủ dinh dưỡng mà không có bị làm mất chất, không có bị tác động nhiệt quá đà, không có bị khô trong một thời gian rất là ngắn. Và kết hợp được với lại ngăn kéo hút chân không hồi nãy của Jess thì có thể làm được những cái món sous vide rất là tuyệt vời. Tại vì vừa mới hút chân không xong đem lên cái lò hấp để chúng ta có thể nấu với nhiệt độ thấp là tuyệt vời nhất. Mà lại nhanh mà không có mất công, không có phải đứng canh tất cả mọi thứ. Thì theo Jess là như vậy. Quan điểm cá nhân của Jess thì Jess vẫn yêu thích lò hấp nướng và những cái sản phẩm máy hút chân không của Miele, cá nhân mình thôi. Mọi người có thể có những cái quan điểm khác. Mà Miele tại vì cái thiết kế của họ, cái thiết kế seamless và cái cách sử dụng rất là dễ dàng của Miele, nó làm cho Jess cảm thấy yêu thích hơn thôi, chứ cũng không có cái lý do gì liên quan đến công nghệ hay là bạn nào tốt hơn bạn nào cả. Jess nghĩ là họ đều có những cái công nghệ tốt tương đương nhau. Đối với những cái hãng mà sản xuất thiết bị bếp mà luxury ngang hàng với nhau thì Jess tin là cái nào cũng tốt cả thôi. Chỉ có là mình thích cái nào hơn, cái cá tính của mình hợp với cái nào hơn thôi. Gaggenau hồi nãy Jess có nhắc tới cái thương hiệu này tại vì họ cũng là hãng của Đức, nhưng mà họ thiên về việc là làm ra bếp mà chuyên nghiệp, dành cho đầu bếp chuyên nghiệp hơn. Cái lò nướng của họ rất là nổi tiếng, cái núm cầm để mà vặn, để mà điều chỉnh
Miele thì thường là màn hình cảm ứng. Có những cái mẫu vẫn có những cái núm vặn nhưng mà nó sẽ không cảm giác cơ như bên Gaggenau. Thì cái này mọi người phải tự đến trải nghiệm để mà cảm giác coi cái nào phù hợp với mình hơn thôi. Ngoài hai cái hãng đó ra thì Just thấy có Wolf, cũng là một hãng làm thiết bị bếp mà nhìn vô rất là đẹp, nhìn vô rất là mạnh mẽ. Những cái thiết kế của Wolf thì nó mang tính biểu tượng nhiều hơn, nên mà ai mà thích fancy biểu tượng mà đặt vô một cái căn bếp hiện đại mà nhìn nó đẹp, nó bóng loáng, mà nó theo Just hay đùa là nó nhìn nó hơi phát xít tại nhìn nó rất là mạnh và dữ thì sẽ thích Wolf, Just nghĩ như vậy. Gaggenau giống như là một brand để dành cho những cái đầu bếp chuyên nghiệp. Miele thì thường là dành cho gia đình, dành cho những cái người giống Jess nè, hiện đại và làm biến suy nghĩ về những cái công thức nấu ăn nhỏ nhỏ. Mọi thứ nó tiện lợi và nó vẫn rất là cao cấp và đảm bảo được cái công nghệ và độ bền rất là lâu. Còn Wolf thì một cái brand của Mỹ, Jess nghĩ là Wolf sẽ phù hợp với những cái người mà thích thiết kế của họ thôi. Wolf cũng có những cái chế độ nấu ăn tự động rất là tiện lợi để cho một cái gia đình hiện đại họ có thể sử dụng cách dễ dàng nhất. Ngoài ra thì chúng ta có rất là nhiều các cái brand khác làm những cái lò nướng hấp này, hầu như brand nào cũng làm, Themador cũng có. Thì mọi người có thể tham khảo thêm để biết được cá nhân của mình phù hợp với cái món nào hơn. Tại vì khi mà chúng ta đi lựa chọn thiết bị bếp, Jess cảm thấy là nếu như chúng ta chọn đúng và chúng ta cảm giác là chúng ta đã chọn được một cái người bạn đồng hành hợp với mình khi mà dùng rất là thích. Cảm ơn mọi người đã xem đến đây và hẹn mọi người ở clip tuần sau. Hy vọng là clip này mọi người thích và cho Jess xin một cái like bên dưới nữa nha. Bye bye.